Luận đoán lá số tử vi của tuổi Đinh Mùi, sinh ngày 18 tháng 9 âm lịch, giờ Tỵ, người âm Nam, mệnh Thiên Hà Thủy, thuộc hỏa Lục Cục. Tức là sinh nhằm ngày 21 tháng 10 năm 1967 vào lúc 9 giờ 30 phút buổi sáng. Giờ Tỵ bắt đầu từ 9 giờ đến 11 giờ. Có thể nói đây là một cách số đáng được xếp vào hàng thường cách đắc cả phú, quý, thọ, kim toàn. Mặc dù mệnh an tại cung Tỵ là cung thành hỏa, đối với bản mệnh Thủy là tương khắc, nhưng thật sự hỏa của cung Tỵ không khắc được đối với Thiên Hà Thủy là nước ở trên trời. Và mặc dù chính đinh tọa thủ tại cung mệnh là Thiên Lương hãm địa, nhưng đây là cung cách mà những cái quần tụ rất là đặc biệt. Thí dụ như mệnh là Thiên Lương hãm địa, nhưng bên ngoài chiếu về có Thiên Đồng vượng địa, có Nhật Nguyệt chiếu bích. Khi tăng cường thêm xương hút, quan quý thai tọa đầy những quyết tính rực rỡ, kể cả quyền lộc hội họp, cách xuất xử vinh hoa, kể cả khôi việt mệnh thân vi trưởng tử, là cách của người con trưởng nếu không cũng phải đoạt trưởng. Và thật sự coi thấy cung bào thì cung bào toàn là cô đơn tinh. Trong lá số tử vi có bao nhiêu cô đơn tinh thì có như bấy nhiêu cô đơn tinh tụ vào cung bào. Thành ra đây là số hiếm hoi anh chị em. Và có thể nói là chỉ có duy nhất một chị mà thôi. Và bản đơn số là con trai duy nhất, cũng là coi như là quyền trưởng. Bởi vì cái người con trai đầu tiên trong gia đình, cho dù có rất nhiều chị, người con trai đó vẫn gọi là trưởng nam. Bản chất là người ôn lương nhân hậu, hay có lòng từ thiện, giúp người giúp đời. Và đời sinh ra cũng có rất nhiều may mắn cát lành. Bản chất còn là người đa sầu đa cảm, mau nước mắt, dễ có thể bi lụy vì những chuyện đương đau thiên hạ khi không dính dáng thể mình. Chân hay đi, nhưng mà bản thân là người tài năng thao lược, đa năng đa diện. Cung mệnh được kể là dở vì Thiên Lương hãm địa, nhưng thực tế cung thiên di của bản thân đương số là tuyệt vời. Cung thiên di là cung nói về con đường dẫn thân di chuyển, là nói về đất đai nơi phương ngoài, là khu khác nơi sinh quán. Thì cung di an tại cung thủy, mà Thiên Đồng cũng thuộc thủy, lại ở vị trí vượng địa, lại tăng cường thêm bộ Long Phượng Hổ Cái, bộ Văn Tinh, bộ Sao Chú chính nghĩa đắc thời, lại có thêm hàng loạt những hút quyết tinh khác. Nổi bật là quyền ngộ thiên khôi, cộng với mã khóc khách là biểu tượng tuấn mã. Thành ra nếu bản thân chọn nơi khác, nơi sinh đẻ làm nơi dung thân vĩnh viễn, tức là đặt cung mệnh của mình vào cung thiên di, thì cung thiên di hết sức là rực rỡ. Chưa hết, nói về cung thân, thân ở chung cung thê, nhưng mà cung thân thật đẹp, trong khi cung thê dở. Vì cung thê có thiên cơ cự môn đồng cung đi chung với song hao, theo cái cách là cự cơ mậu giá, cục cơ mậu giờ ái ngộ song hao, chúng thủy triều đông, nguyên tất cả dòng nước được chạy dẫn đông. Nhưng mà nó bị tuần triệt án ngữ đồng cung, cho nên vì vậy lương dương đầu trắc trở, khắc hậu với nhau. Nhưng mà xét cung thân thì khác với tinh thần lượng đó cung thê, dù thân cứ thế. Đối với cung thân, quan trọng là những quần tụ về. Thậm chí cho dù có án ngữ của tuần triệt, thật sự tuần mới tác động mạnh trong cái thế
phá vỡ đá lộ ngọc ra ngoài của Cự Môn, phá cái thế của Cự Môn Hóa Kỵ tối hung, trong khi Triệt không có năng lực đó. Thành ra cung thân đắc cách cự cỡ màu dạo ác ngộ sông Hao trúng thủy triều đông hoàn chỉnh, vì tới cái dòng nước được chảy về hướng đông. Thành ra thân ở chung với cung thê, mà cung thê dở, mà cung thân đẹp. Thành ra đây là cách số Lương Nhân Độ trắc trở. Nhưng mà thời hậu vẫn rất là xứng với tọa lòng, vẹn toàn phúc lộc vinh xương. Vì cự cơ khoa kỵ, tiên cơ là trí tuệ, cự môn là cái miệng, cũng là đệ nhất quyền tinh. Hóa kỵ là cái lưỡi. Hóa kỵ trên cái lưỡi là vì nó có cái tác động của sao tuần. Thêm hóa khoa, đệ nhất khoa thương nhất giải thần. Một người mà có trí tuệ, có cái miệng lưỡi, có cái sự khôn ngoan, có khoa bản, thì đương nhiên người đó phải thành công. Thành ra bản thân hưởng cái cách mệnh hảo bằng thân hảo và thân hảo bằng hạn hảo. Có nghĩa là mệnh của mình sáng sủa tốt đẹp rồi, vẫn chưa bằng thân sáng sủa tốt đẹp. Và thân sáng sủa tốt đẹp rồi vẫn chưa bằng hoàn sáng sủa tốt đẹp. Thì có thể nói cung thân rất là đẹp. Nhìn chung cung Phú Đức cũng là tuyệt vời, vì cung Đức là cung vô chính diệu, nhưng có kình dương nhập miếu là cung vô chính diệu, gọi là nhập miếu khi nào vị trí yếu địa, gọi là độc thủ khi nào ở cung không có chính định toàn thủ. Mà ở đây lại còn có nhật nguyệt chiếu bích, là vừa ra âm từ ở cung Tà Bạch chiếu về đắc địa, lại đá cách là vô chính diệu, hữu song lộc phú phú chi tài, lại đắc cách vô chính diệu đắc tam không phú quý khả kỳ. Cố Đức lại còn quân đội của Long Phượng Hộ Cái, bộ sao chủ về chính nghĩa đắc thời, và khoa quyền lộc vận danh dự chiêu chương, một Phú Đức tuyệt vời. Còn cung Phụ Mẫu là thất sát tí ngọ dần thân thọ khảo, tức là sao thất sát nằm cung tí hoặc cung ngọ dần hoặc cung thân, là cách người sống lâu sống dài. Mà khi nói cha mẹ sống dài thì con cái cũng phải sống dài theo cái tinh thần của di truyền huyết thống. Và đó là lý do mà cung Phụ Mẫu và cung Tạc Ách luôn luôn đối đầu với nhau trên mãi cung Thiên Bàng. Nó mang cái ý nghĩa của di truyền huyết thống, cũng là mang cái ý nghĩa cái duyên hay cái nghiệp mà cha mẹ tạo ra thì mình cũng có ảnh hưởng, hay là cái đau cái bệnh của cha mẹ mình cũng có ảnh hưởng. Thì khi cung Phụ Mẫu có thất sát tí ngọ dần thân thọ khảo là nói rằng cha mẹ sống dài thì chính mình cũng phải sống dài. Nhưng tất nhiên ở đây bản thân đường số hợp và làm lợi cho mẹ hơn cho cha, vì cái cung Phụ Mẫu quần tụ rất là nhiều bắt đầu tinh. Thí dụ như là Thiên Phủ Vũ Khúc Đào Hoa, mà còn tăng cường thêm Trường Sinh và Thiên Thọ, thì hầu như và còn là đắc cách Tiền Mã Hậu Cái, thì rõ ràng là cha mẹ hiện đạt, nhưng mà người mẹ sống dài hơn người cha. Rồi các cung khác có thể nói hầu hết đều rực rỡ. Một cách số buổi tiền vận có vẻ như là hơi trương chiêu một chút, biến động một chút, nhưng buổi hậu vận vẹn toàn phúc lộc vinh xương. Bản thân cũng có một cung Quan Lộc rất là đẹp. Cung Quan Lộc cũng là cung nói về người vợ thứ nhì. Thì cung Quan Lộc cũng là cung vô chính diệu, nhưng cũng đắc cách cự cơ mẫu vợ ái ngộ song Hao trúng thủy triều đông, cũng như tất cả dòng nước để chảy hướng đông. Cho nên bản thân là người đắc cách công danh thành tựu, đời có rất nhiều may mắn với cơ hội tốt đối với mình, và gặt hái thành quả thắng lợi vẻ vang trong cuộc sống. Chỉ có cung nô bọc hơi dở, phải cẩn thận trong việc giao du kết bạn, vì ít khi gặp được bạn tốt, bạn chân chính. Vì cung nô bọc có sao phát quân, nam bất nhân phát quân thịnh túc. Khi người xưa nói nam bất nhân phát quân thịnh túc
có nghĩa là sao Phá Quân ở nằm ở cung Thìn và cung Tuất là các người không có nhân nghĩa, thì cô Đô Bọc gặp cái sao Phá Quân đó ít có khi gặp được bạn tốt. Nhưng mà rõ ràng Cung Lộc khi nói tới người vợ thứ nhì thì là tuyệt vời. Người vợ thứ nhì cũng bản chất đa sầu đa cảm, vẻ mặt thường hay thoáng thoảng nét buồn, nhưng cũng là người đem lại nhiều may mắn cho bản thân đường số trong cuộc đời. Hầu như các cung đều tốt. Trong đó phải nói tới cung Phúc Đức, cung Thiên Di. Phúc Đức là đẹp nhất, cung Thiên Di là thứ nhì, và các cung khác đều rực rỡ. Chỉ có một cung gọi là Thiên Lương Hãm Địa, trong khi các cung khác đều là từ miếu vườn, từ miếu địa, từ vườn địa tới đắc địa. Chỉ có một Thiên Lương Hãm Địa, nhưng cái hãm địa của Thiên Lương nó là biểu tượng cho cái thời tiền vận, buổi ấu thơ. Nó không định đoạt thành bại trong chiều dài của cuộc sống, vì mệnh là gốc của con người. Con cung mệnh để biết về bản chất tính tình, khả năng thiên khiếu cùng một số đặc trưng của người bẩm sinh, đồng thời cũng được khái niệm tổng quát cho vàng của thời tiền vận. Cung thể thân mới là cung nói về con người trưởng thành dấn thân vận động, cũng là để biết yếu tố thành bại trên đường đời, và cũng được khái niệm tổng quát cho vàng của thời Hậu Vận. Chỉ cần thân đẹp là xong, là coi như vẹn toàn phúc lộc linh siêu. Thành ra khi người xưa nói cái câu mệnh hảo bằng thân hảo, thân hảo bằng hạng hảo, có nghĩa là mệnh của mình sáng suốt tốt đẹp rồi vẫn chưa bằng thân sáng suốt tốt đẹp, mà thân sáng suốt tốt đẹp rồi vẫn chưa bằng mệnh sáng suốt tốt đẹp, thì bản thân đương số lần lượt trong cuộc đời qua các thập niên thời thơ ấu có vẻ như là hơi buông chôn, không có ổn định, không có gì đặc sắc. Cái 10 năm từ 16 đến 25 vào cung Bào hơi nhiều hung sát tinh, hỏa tinh địa cua quả chẳng hạn, thì cũng nhiều khó khăn trở ngại. Những gì bạn không có được trước cái năm 25 tuổi tới năm 25 tuổi trở thành phù vong ảo mà thôi. 10 năm 26-35 là 10 năm tuy may mắn đắc thời, tàn lớn dù bỏ có dịp thi thố bảy vùng, gặt nên hoặc là khả quan, nhưng đó cũng là 10 năm may đi liền với rủi, mưu sẽ thành bại thất thường, và cũng là buồn nhiều hơn vui. Thành ra vui đó mà thành buồn đó. 10 năm 36 đến 45 vào cung Tự Tích thì là cách sắp tham sáng sủa, nhưng ảnh hưởng của triệt án ngữ khiến cho bản thân là 10 năm vui, nhưng mà cũng có nhiều cái trắc trở chứ không có êm ái. 10 năm từ 46 đến 55 là 10 năm tài nó có đất dụng vào cái dịp thi thố cái vùng, nhờ đó gặt hái thành quả đó là khả quan. Thì cái 10 năm này tuy nó bắt đầu của cái năm 46 tuổi là buồn, tất nhiên đây là nói theo tuổi ta là buồn, nhưng mà sau đó vợ hàng càng lúc càng may mắn đắc thời, cho tới gần cuối của 10 năm thì bỗng nhiên trở nên vui vẻ tốt đẹp, tài quan song Mỹ. Thì nói chung 10 năm 46-55 là 10 năm tốt đẹp, vì có xương khúc, quan quý, thai tọa đều là những bí tích rực rỡ. Nhưng phải nói cái 10 năm tuyệt vời nhất trong cuộc đời là 10 năm 56-65. Vì 10 năm 56-65 bản thân hưởng thiên phủ là kho trời phúc đệ nhất tài tinh, gặp hóa lộc nhị hợp, lộc tồn chính chiếu, là 10 năm hưởng 4 tài tinh, trong khi lá số tử vi chỉ có 4 tài tinh mà thôi. 10 năm này lại có đào hoa thiên hỷ hỷ thần, bao nhiêu là sao vui.
Thành ra có thể nói 10 năm năm 685 là 10 năm tuyệt vời, tốt đẹp toàn diện từ vật chất tới tinh thần, từ công danh tới lời nói và tình cảm. Có thể nói là cái 10 năm đó là vàng son. Hiện bán được đương số là đang ở năm cuối của 10 năm 4655, tức là năm nay là 55 tuổi Ta, là 54 tuổi Tây. Thì 10 năm này bản thân hưởng cái cách nhật nguyệt đồng cung là nhật nguyệt tranh huy, đi chung với ông Quan Thiên Quý là bậc cha chủ cực kỳ mang các lành, đi chung với tam thai bát tọa là những đại các tinh, đi chung với xương cốt là nghệ thuật tinh, lại giáp tả hữu, lại có hóa lộc tọa thủ, phủ vũ nhị hợp. Thành ra có thể nói tuy cái năm đầu là 46 tuổi là vợ, nhưng mà những cái năm về sau càng lúc càng may mắn đắc thời, tài quả song mỹ. Riêng cái năm 55 tuổi này, đại tuệ hạng trùng phụng cung Tài Bạch, tiểu hạng ở cung Phúc Đức, có hơi nhiều bài tinh, hơi nhiều sao buồn, khiến có lúc tâm tình không được vui, nhưng mà rất là vững vàng. Thì vận hạn là năm cuối của 10 năm, nó phải có những cái chuẩn bị để cho hưởng 10 năm tuyệt vời, là 10 năm 5665. Thì cái 10 năm tuyệt vời đó, trong lá số tử vi chỉ có 4 tài tinh, thì 10 năm nó có 4 tài tinh. Trong lá số tử vi chỉ có một vài đạo hoa tinh hỷ tinh, là đạo hoa hồng loan thiên hỷ thần chẳng hạn. Rồi trong lá số tử vi chỉ có tứ đức, thì 10 năm này gặp tam đức, bao nhiêu sẽ tốt tuyệt vời. Tuy bên cạnh đó cũng có địa không địa kiếp hỏa tinh quần tụ về, nhưng đối với cái cung Trật Ách, cung của 10 năm năm 605 là cung của hành thủy, đối với người bản mệnh thủy là tương hòa và cách nhập hàng vượng địa. Những cái sao như là địa kiếp hỏa tinh, địa không là những sao hỏa thì không tác động được đối với cung thuộc thủy mạnh mẽ như vậy. Cho nên những gì bản thân hưởng trong cái 10 năm 5665 khó có người bị kịp được với mình. Vốn cung mệnh của ông Quan Thiên Quý là bộ sao chủ cực kỳ mang các lành, thì tới cái 10 năm mà toàn là toại tinh như vậy, chẳng những bản thân hưng phượng giàu có mà còn có lúc được hưởng của bất ngờ lớn lao tới tay, là của không phải do mình làm ra mà mình phải được hưởng. Thì cái năm 55 tuổi này, tuy nó có một số những cái bài tinh cố định và lưu động gặp nhau, vì đại tuệ hạng trùng phùng ở cung Tài Bạch, nó có thiên ngư tọa thủ, nó có tam môn đại hao chiếu về. Lương niên hạn ở cung Phúc Đức thì lại có bạch hổ tiểu hao, thành ra và thiên khốc vô tình. Ba cung hạn là gốc hạn 10 năm cũng như hạn 1 năm và lương niên tiểu hạn gặp 6 bài tinh cố định và 6 bài tinh lưu động, khiến tâm tình không được vui. Nhưng phải hiểu rằng trong cái góc đó nó có nhật nguyệt tranh huy, trong cái góc đó nó có minh lộc, đó là phú phú chi tài, trong góc đó nó có bộ long phượng hộ cái, bộ sao chú chiến nghĩa đắc thời. Mà cái 10 năm kế tiếp là 10 năm tuyệt vời, thì nó phải có cái mầm móng để mà đưa đến cái sự rực rỡ tuyệt vời đó cho cái 10 năm 5665. Thì cái vận hạn tuy còn 2 tháng nữa là hết cái năm 55 tuổi, nhưng phải nói rằng nó là rất là đặc sắc. Vì 2 tháng cuối là tháng 11 và tháng 12, nó ở tại cung Tử Tức và cung Thân Cư Thê. Cung Tử Tức thì trong thời điểm này không còn sao triệt, cho nên nó hưởng mạnh ở cái sao Tuần, là không có trở ngại đối với cái tướng quân, vì sao tướng quân sao triệt chứ không sao Tuần.
Du tuần cũng nghĩa là bao vây. Thành ra bản thân sẽ có những cái cơ hội mới liên quan tới vấn đề nhà cửa đang ở hay là cơ sở làm ăn của mình, để làm cái bàn đạp mà tiến lên trong cái 10 năm kế tiếp. Tháng 12 vào cung Thân Cư Thề thì lại là cự có Mẫu Giỏi ngồi trong 2 chốn thủy triều đông. Thời điểm này không còn triệt, cho nên tuần cũng giúp phá vỡ đáy lộn ngược ra ngoài. Tuy nhiên cái tháng 12 nó cũng có cái vấn đề là gặp nhiều bài tinh cố định lưu động, như là Tăng Môn Bạch Hổ, Đại Hao Tiểu Hao và Thiên Khốc. Cố định gặp luôn Lưu Tăng Môn, Lưu Bạch Hổ, Lưu Đại Hao, Lưu Tiểu Hao và Lưu Thiên Hư. Vì sao có dư lưu phía trước không ghi số tử vi? Vì mỗi nơi nó mỗi chị đi, chứ không ghi được. Nhưng để tử vi biết vào năm nào sao nào ở đâu, phải ăn được bộ sao lưu động thì mới có được vận hạn cho người ta. Không ăn bộ sao lưu động thì không thể có vận hạn. Thì tuy rằng tháng 12 là có nhiều bài tinh, nhiều sao buồn, khiến tâm tình cũng có lúc phải gặp những trở ngại, cũng có lúc bị thị phi, cẩn thận về cái miệng, bao cửa miệng tám cái miệng của mình. Nhưng rõ ràng với một hóa khoa, một hóa quyền, một khối việc, một lâu phượng hộ cái, bản thân vẫn phải có điều kiện để mà làm cái nền tảng cơ bản, một cái cơ hội tốt, làm cái nền tảng cơ bản để mà tiến lên cho cái 10 năm 56, 65. Khi bước vào 10 năm 56, 65, 10 năm ở cung thuộc thủy, tương hội với bản mệnh thủy, có 4 tài tinh tụ về, có toàn là phúc tinh, bí tinh, huệ tinh. Cho dù có một vài hữu sắc tinh, một vài hữu sắc tinh đó là những sao thuộc hỏa, không làm hại được đối với người bản mệnh thủy, mà vận hạn 10 năm của một cung thủy. Năm đầu tiên của 10 năm là năm, có thể nói 10 năm 5665 là 10 năm tuyệt vời rồi. Thì cái năm đầu tiên là năm 56 tuổi. Thì đại trang Trùng Phùng cũng được ách lưu hạ tại cung Điện Trạch. Bản thân sẽ bắt đầu bước vào cái giai đoạn mới của đời sống tinh thần và tình cảm. Những cái gì có thể là gọi là ưu tư, lo nghĩ, phiền muộn, nó đã chấm dứt, để khi bước vào cái năm 56 tuổi, bước vào vận hội mới của đời sống tình cảm. Tức là tình cảm đã có những cái tốt đẹp từ thập niên 46-55, sau cái khó khăn của cái năm 46 tuổi, thì nó đã có những cái chuyển biến rất là tốt đẹp trong những cái năm giữa và cuối của 10 năm 46-55. Nhưng mà cái vui hoàn toàn là nó bắt đầu từ năm 56 tuổi. Tuy nhiên có một vấn đề là trong cái năm 56 tuổi, 56 tuổi này, bản thân có lúc không được chứa người ở trong nhà của mình. Đó là tháng 4 âm lịch. Không được chứa người trong nhà của mình, và cẩn thận đề phòng đối với kẻ tiểu nhân. Vì có thể mình chứa người trong nhà mà họ gây phiền toái cho mình. Bởi vì dù sao bản thân cũng có một cái khuyết điểm là cái sao đào hoa là một cung tật ách, mà không kiếp phục bên quần tụ về, thì tai ương thường xuyên trong cuộc đời là tai ương liên quan đến vấn đề nhan sắc và tình cảm, liên quan đàn bà phụ nữ mỹ nhân. Cho tháng 4 âm lịch của cái năm 56 tuổi là năm Tân Sửu là năm Nhâm Dần 2022. Bản thân tuyệt đối không được chứa người trong nhà của mình, không tiếp nhận thêm người mới là đàn bà phụ nữ mỹ nhân. Tránh mọi cái vấn đề mà đàn bà phụ nhân tới với mình trong cái tháng 4 âm lịch, vì nó sẽ đưa tới một cái phiền toái trong cái tháng 8 âm lịch. Như vậy cái tháng năm là cái tháng chịu hậu quả từ nơi người phụ nữ nào đó tới mình trong tháng 4 âm lịch. Mình cẩn thận được trong tháng 4 thì không có trở ngại trong tháng 8 âm lịch. Tất nhiên mình cẩn thận không chưa đủ,
khôn ngoan không chưa đủ, còn phải tu nhân tích làm việc phúc thiện để mà hóa giải cái điều xấu đó đi. Bởi vì khi mình tu những điều phúc thiện là mình sẽ được ơn trên che chở cho mình. Rồi tức là mình làm việc phúc thiện là sẽ có cái sự che chở của ơn trên. Ơn trên nhìn xuống thấy mình biết làm việc phúc thiện, nhất là những công việc phúc thiện liên quan tới chúng sinh, liên quan đến chùa chiền chẳng hạn, liên quan đến đạo pháp chẳng hạn, Phật pháp chẳng hạn, thì công đức đó rất là lớn, sẽ hóa giải được những cái điều xấu có thể xảy tới cho người ta. Thì dù sao cái tháng năm âm lịch cũng là cái tháng mà bản thân bước vào cái giai đoạn mới của vấn đề mưu sự công danh, coi như tài năng có được dụng võ diệp thi thố bảy vùng để trở thành một cái nền tảng cơ bản, là một cái bàn đạp và tiến lên. Cái tháng 7 là cái tháng càng thăng hoa tiến bộ hơn nữa. Nhưng phải nói rằng cái tháng 9 mới là cái tháng bắt đầu của một cái vận hội mới. Thì năm 57 tuổi, Tiểu Hoàng cung Phụ Mẫu, Lưu Hoàng cung Quan Lộc, bản thân sẽ rất là may mắn đắc thời, tài quan song Mỹ, coi như là đã vững vàng một cái nền móng vững chắc để mà tiến lên về sau. 58 tuổi, Tiểu Hạng vào cung Phúc Đức, Lưu Hạng vào cung Nô Bộc, bản thân lại càng may mắn đắc thời, rực rỡ hơn. Nhưng mà trong cái năm này thì cũng cẩn thận trong vấn đề giao du kết bạn. Đây là nói về bạn cùng phái, thì cẩn thận trong vấn đề giao du kết bạn, nhất là trong cái tháng 2, trong tháng 2, trong tháng 8 là những tháng tháng 8 và tháng 10 là những tháng cẩn thận trong vấn đề giao du kết bạn, là người cùng phái, vì nó có thể gây nhiều cái trở ngại, lợi dụng lừa dối mình. Thật ra mình tự chủ tự quyền thì không có sao cả, là mình sẽ hưởng tất cả thành quả thắng lợi mình đạt được. Năm 59 tuổi là cái năm mà bản thân một lần nữa lại có những cái sáng chói trong cái môi trường sinh hoạt và đầy đủ cái điều kiện để đắc thời, và cũng là tài quan song Mỹ. Nhưng phải nói rằng cái năm 60 tuổi là cái năm tuyệt vời về vấn đề tiền bạc vật chất. Tất nhiên đó cũng là cái năm vui, nhưng mà quan trọng là cái năm này 60 tuổi, bản thân Tiểu Hạng cung mệnh, Lưu Hạng cung Thạch Ách, mà cung Thạch Ách là cung gốc hạng 10 năm, có 4 tài tinh. Cung mệnh là có ân quan niên quý bộ sao chu cực thì mang các lành, cho nên bản thân sẽ hưởng của bất ngờ lớn lên tới tay là trong cái năm 60 tuổi. Sự việc đó sẽ diễn ra vào tháng 4 hoặc chậm lắm là tháng 5 âm lịch. Từ 61 cho tới 65 tuổi, vợ hàng càng lúc càng rực rỡ. Nhưng riêng cái năm 61 tuổi, bản thân có một lúc phải cẩn thận, là trong cái tháng 7 âm lịch là cẩn thận về vấn đề tiền bạc vật chất, vì có thể có những cái phiêu lưu bất ngờ mà nó gây khó khăn và tán. Cho nên trong cái tháng 7 âm lịch của cái năm 61 tuổi là
phải cẩn thận về tiền bạc vật chất, vì mọi thứ mình bỏ ra đều để đi không trở lại, nhưng mà không bỏ ra thì còn mất. Còn cái năm 62, Tiểu Hào và Cung Thê, Lưu Hào và Cung Tự Tức. 63, Tiểu Hào Cung Tự Tức, Lưu Hào Cung Thê là đổi chỗ cho nhau, thành ra các năm 62, 63 là những năm chẳng những là mình may mắn đắc thời, mà người phối ngẫu của mình cũng may mắn đắc thời. Nhờ đó mà càng tăng cường những cái tốt đẹp trong cái đời sống. Năm 63 tuổi, 64 tuổi thì Tiểu Hàm cung Tài Bạch, Lưu Hàm cung Bào. 65 tuổi thì Tiểu Hàm vào cung Tật Ách, Lưu Hàm cung Mệnh. Thì nó cũng hoàn toàn là những cung rực rỡ. Do đó những cái năm đó là những năm có thể nói là tuyệt vời, tốt đẹp toàn diện từ vật chất, tinh thần, từ công danh và tình cảm. Cái 10 năm 66, 75 vào cung Thiên Di cũng là 10 năm vô cùng xứng lý thỏa lòng. 10 năm này cũng cung thuộc hành thủy. Cái may mắn ăn đương số là trong những cái năm càng lớn tuổi thì càng may mắn. 10 năm năm 665 ở cung Tật Ách thì là cung thuộc hành thủy, xin tương hòa với bản mệnh. 10 năm 66, 75 vào cung Thiên Di cũng là cung thuộc thủy, nhưng cung Thiên Di là tuyệt vời với đồng lương, khoa quyền, đi chung với Long Phượng Hộ Cái, chúng hàng loạt những cái hào cách. Cung Thiên Di của bản nhân số cũng là cung nhị hợp với cung Tự Tức, cho nên hưởng cái sao trường sinh đầy những phúc thọ tinh từ cung Tự Tức nhị hợp về. Còn có cả những cái quần tụ của Bộ Long Phượng Hộ Cái đi chung với Thiên Quý, Tam Thai, Văn Xương. Cho nên có thể nói 10 năm 66, 75 tuy là 10 năm buồn, trong 10 năm này có buồn đau vì tan tất chia ly mất mát của người thân, nhưng mà bản thân rất là may mắn đắc đời. Riêng cái bộ hộ cái khóc bị tùy văn tài hiển hách, cái 10 năm 66, 75 bản thân còn có một cái điều kiện để có cái sự nghiệp công ích nhân quần xã hội để cái tiếng thơm lưu lại lâu dài. Và 10 năm 66, 75 là nổi bật nhất là vấn đề công danh mưu sự, tạo được một cái gì đó công ích nhân quần xã hội để cái tiếng thơm lưu lại lâu dài, gọi là có sự nghiệp. Vấn đề sự nghiệp và vấn đề cơ nghiệp khác nhau. Có những người rất là giàu có khi là tỷ phú, nhưng họ chỉ được gọi là có cơ nghiệp, họ không được gọi là có sự nghiệp, vì họ không có gì ích lợi cho nhân quần xã hội cả. Còn có những người giàu không nhiều nhưng mà vẫn có sự nghiệp, là vì họ có những cái gì đó ích lợi cho nhân quần xã hội. Khi nói tới sự nghiệp là nói tới cứu cánh, là gì có ích lợi cho nhân quần xã hội cho nhiều người. Còn nói tới cơ nghiệp là nói gì có cách vị kỷ, có cách là vật chất, không có ích lợi cho ai hết, chỉ có ích lợi cho chính mình thôi, thì gọi là cơ nghiệp. Ta ra người có cơ nghiệp rất là nhiều, nhưng mà cái người có sự nghiệp rất là hiếm hoi. Thì bản thân là mỗi người có sự nghiệp trong cái 10 năm 66, 75. Cái sự thành công khó có người bị kịp được với mình. Bởi vì trong cái 10 năm năm 665 đó, bản thân hưởng 4 tài tinh. Thì cái 10 năm 66, 75 ngoài cái bộ Long Phượng Cái, bộ sao cho chính nghĩa đắc thời, bản thân hưởng đến cái cự cơ mẫu vào ái ngộ sông Hao trung thủy triều đông từ cung thân chiếu về. Cự cơ mẫu vào ái ngộ sông Hao trung triều đông cũng giàu có không kém gì Phủ Vũ Song Lộc. Tất nhiên có nhiều cách giàu có, nhưng mà cái cách giàu có của Phủ Vũ Song Lộc và cách giàu có của cự cơ mẫu vào ái ngộ sông Hao trung thủy triều đông là tuyệt vời. Đặc biệt sông Hao là sao chủ hào tán, nhưng khi đi chung với cự Thiên Cơ và Cự Môn thì nó lại là biểu tượng của trung thủy triều đông, tất cả dòng nó chảy biển đông. Là ra cái 10 năm này
cũng rất là vững vàng, tốt đẹp. Chỉ là trong cái 10 năm này có buồn đau về tá túc chia ly mất mát đối với người thân. Thì cái sự việc đó có thể xảy ra vào cái năm 67 hoặc chậm lắm là năm 68 tuổi là có buồn đau về tàn tật chia ly mất mát đối với người thân của mình. Kỳ dư cái sao thiên khóc của cái 10 năm sao 675 nó kết hợp với bạch hổ, kết hợp với hoa cải là bị địa văn tài hiện hách, có sự nghiệp con với nhân quần xã hội có tiên thông rơi lại lâu dài. 10 năm 76 85 vào cung nô bộc, thì cung nô bộc có phá quân. Thì phá quân ở vị trí này gọi là phá quân nhập miếu độc của cung vua Chính Diệu, là phá quân đắc địa đi chung với không kiếp hỏa tinh Tham Lan, thì gọi là hôn phụ hóa cát. Những sao dữ gặp nhau mà là cát lành, và nó cũng không có cái sao nào trở ngại đối với người tuổi già. Cũng như nó thêm cái hỏa tinh và Tham Lan, cách tha phù hỏa của ông chia cách, cho nên bản mệnh vẫn vững vàng trong thập niên 7685. Thập niên 86-95 vào cung Quan Lộc lại là cung thuộc hành kim sinh phò cho bản mệnh thủy. Bản mệnh tiếp tục vững vàng và bản mệnh chỉ có thể lâm nguy trong cái thập niên 96-105. Thập niên đó ở cung Điền Trạch, tuy cũng là cung thành kim, nhưng kim đây là kim non, không thực sự làm lợi cho Điện Hạ Thủy. Mà vận hạn lại gặp đào hoa hồng loan, thiên hỷ là những sao chủ về sự vui vẻ. Những sao này không thích hợp đối với người tuổi già. Người tuổi trẻ khi gặp vận như vậy có hỷ sự bình định cả một nhà, có niềm vui, có thêm người. Còn đối với người tuổi già không có gì gọi là hỷ sự, cho nên hỷ sự quy tiên. Cũng như người tuổi già mà gặp thêm phủ vũ là những sao chủ về tiền bạc vật chất, thì đối với người tuổi trẻ và gặp vận như vậy sẽ có may mắn về tiền bạc vật chất. Nhưng đối với người tuổi già, đó là cái tiền phúng điếu, tiền để tiễn mình trở về cái cõi thọ, là tiền của mình nhưng mình không có hưởng, con mình đang hưởng. Theo cái đời sống của người phương Đông là khi có tang chế thì có phúng điếu. Thành ra bản thân sẽ chấm dứt là cái thập niên 96-105. Như vậy là hết phần luận đoán lá số tử vi của tuổi Đinh Mùi, sinh ngày 18 tháng 9 âm lịch, giờ Tỵ, người âm Nam ở Thiên Hà Thủy, thuộc hỏa lục cục, tôi sinh ngày 21 tháng 10 năm 1967. Người luận đoán Hoàng Quốc Hoa.